thể tất cả các cô chú anh chị em đang có mặt trên room hệ thống S69 ngày hôm nay. Rất là vinh dự tự hào cho Hưng ngày hôm nay được lên trên sân khấu của hệ thống S69 để làm MC cho một buổi đào tạo của hệ thống S69, một cái hệ thống đáng tham gia nhất hành tinh. Và bao nhiêu trong số anh chị em chúng ta cũng cảm thấy rằng là tự hào như bản thân Hưng được là thành viên của hệ thống S69 thì cho Hưng xin ngón tay cái. Rất là cảm ơn tất cả mọi người rất là nhiều. Và bao nhiêu trong số anh chị em chúng ta đã quyết định là kinh doanh với lại CVD thì chúng ta nhất định là chúng ta sẽ có xe hơi hình bông tuyết, thì cho Hưng xin 2 ngón tay cái ạ. Rất là tuyệt vời, xin cảm ơn tất cả mọi người rất là nhiều. Và bao nhiêu trong số anh chị em chúng ta có xe hình bông tuyết và chúng ta quyết định là chúng ta sẽ giúp cho 5 đồng đội của chúng ta có xe hơi hình bông tuyết để chúng ta sở hữu Mercedes-Benz, thì cho Hưng xin một bàn tay. Rồi, rất là cảm ơn tất cả mọi người. Và bao nhiêu trong số anh chị em chúng ta quyết định là chúng ta sẽ trở thành thủ lĩnh quốc tế thì cuộc chơi mới bắt đầu, thì cho Hưng xin 2 bàn tay ạ. Vâng, cảm ơn tất cả mọi người rất là nhiều. Mọi người hãy xoa hãy bàn tay vào nhau ạ. Thủ lĩnh quốc tế, cuộc chơi mới bắt đầu. Yes. Vâng, xin cảm ơn tất cả mọi người rất là nhiều. Và ngay bây giờ thì xin phép tất cả các cô chú anh chị em cho Hưng xin phép được giới thiệu về bản thân mình một chút. Đầy đủ là Nguyễn Văn Hưng. Hiện tại thì Hưng đang ở thị trường Hà Nội và 21 năm công tác ở trong quân đội. Và khi mà cái cơ hội biết đến tập đoàn chăm sóc sức khỏe CV vào cuối năm 2020 thì chỉ trong một cái thời khắc mà Hưng được đến dự sự kiện Happy Camp ở Hà Nội, và ngay sau đó khi mà Hưng nhận được ra những cái giá trị, nhận được ra những con người ở trong này có những một cái điều mà bằng trực giác mình mách bảo. Thế là trong vòng có 2 tháng khi kinh doanh với CV thì Hưng quyết định là Hưng làm đơn để nghỉ ở trong cái môi trường quân đội và Hưng tập trung vào CV. Và đến tháng 4 năm 2021 thì bản thân Hưng được quân đội cho nghỉ ở trong môi trường quân đội, và đến tháng 8 năm 2021 thì Hưng bước chân vào dự án xe hơi. Và hiện tại bây giờ thì Hưng đã dinh về cho mình một chiếc xe hơi hình bông tuyết. Và bao nhiêu trong số anh chị em chúng ta quyết định rằng là khi mà chúng ta kinh doanh với CV thì chúng ta phải có những cái quyết định mạnh mẽ và có những quyết định mà làm sao chúng ta thay đổi hoàn toàn từ một người chiến sĩ đặc công trong binh chủng đặc công ở trong cái đội chống khủng bố mà chưa bao giờ biết kinh doanh gì cả, mà lại khi mà bắt đầu bước chân vào kinh doanh với CV thì thay đổi hoàn toàn từ một cái con người đang đi bảo vệ tổ quốc sang một con người bảo vệ sức khỏe cho nhân dân. Từ đó là chúng ta có thể là học tập được rất là nhiều những cái giá trị. Thì cho xin 2 ngón tay cái ạ. Rất là cảm ơn tất cả các cô chú anh chị em rất là nhiều. Và để cái buổi Zoom ngày hôm nay anh chị em chúng ta đón nhận được những cái nguồn năng lượng vô cùng là tuyệt vời từ một người thủ lĩnh mà Hưng vô cùng là ngưỡng mộ. Khi mà Hưng bắt đầu bước chân vào đây thì một người thủ lĩnh này đã dẫn dắt và làm cho Hưng thay đổi hoàn toàn và cũng có những cái quyết định mạnh mẽ. Thì ngày hôm nay thì bao nhiêu trong số anh chị em chúng ta mong muốn rằng là sẽ đón nhận được cái nguồn năng lượng từ người thủ lĩnh này, và nhìn thấy rằng là người thủ lĩnh này có được những cái nghị lực rất là phi thường, thì chúng ta hãy cùng nhau hướng lên màn hình để chào đón thủ lĩnh cao cấp Phạm Duy. Xin mời thủ lĩnh Phạm Duy. Song for the broken hearted, a silent prayer for faith departed. I ain't gonna be just a face in the crowd. You're gonna hear my voice when I shout it out loud. It's my life, it's now or never. I ain't gonna live forever. I just wanna live Rất là tuyệt vời. Biết ơn nhà tư vấn chuyên nghiệp, thủ lĩnh quốc tế tương lai Nguyễn Hưng đã có những cái lời giới thiệu vô cùng tuyệt vời về bản thân Duy, và chúng ta đã được nghe cái câu chuyện truyền cảm hứng của một người chiến sĩ đặc công, đúng không ạ? Lý do tại sao mà anh 21 năm làm trong ngành lực lượng vũ trang và cơ duyên may mắn được Duy chia sẻ về CVD, và sau 2 tháng thật sự là nghiêm túc, cháy hết mình và được Duy dẫn dắt, thì anh đã ra một quyết định rất chỉ là mạnh mẽ, đó là anh lựa chọn CV làm sự nghiệp. Và ngày hôm nay thật sự là
ai cũng như là có những cái mà muốn chia sẻ cho cả nhà, đó là cái quyết định mà vô cùng mạnh mẽ. Cho nên là qua cái câu chuyện của thủ lĩnh Nguyễn Hưng thì chúng ta cũng đã biết được tại sao, đúng không ạ? Bản thân anh Hưng là một chiến sĩ quân đội mà lại lựa chọn CVD làm sự nghiệp, và bản thân Di chắc chắn là tí nữa nghe Di chia sẻ về câu chuyện bản thân Di nữa, thì chắc chắn là trong buổi tối ngày hôm nay những anh chị em nào chưa đưa ra quyết định lựa chọn CVD làm sự nghiệp thì chắc chắn sau buổi tối ngày hôm nay tất cả mọi người sẽ lựa chọn CVD làm sự nghiệp giống như bản thân thủ lĩnh Nguyễn Hưng và bản thân Di. Và một lần nữa chúng ta sẽ cùng gửi những trái tim yêu thương cho nhà tư vấn chuyên nghiệp thủ lĩnh Nguyễn Hưng để trong tháng này thủ lĩnh Nguyễn Hưng xuyên danh hiệu thủ lĩnh. Biết ơn cả nhà. Vâng, và lời đầu tiên thì xin gửi lời chào tới thủ lĩnh quốc tế Trương Huy Cường, Trần Thị Kim Dung, xin gửi lời chào đến hội đồng thủ lĩnh, và xin chào tất cả những anh chị em đã có mặt trong buổi Zoom vô cùng tuyệt vời buổi tối ngày hôm nay. Và cho phép Di được hỏi, bao nhiêu trong số anh chị em chúng ta đã chuẩn bị 100% năng lượng để chúng ta cháy hết mình trong buổi Zoom tối ngày hôm nay, thì chúng ta xin giơ ngón tay cái. Ok, xin cảm ơn cả nhà. Và bao nhiêu trong số anh chị em chúng ta đã sẵn sàng chia sẻ cho đi hết mình những cái bài học, những cái kinh nghiệm thực chiến trong buổi Zoom tối ngày hôm nay để giúp cho buổi Zoom tối ngày hôm nay có rất nhiều giá trị và rất nhiều kim cương đề ra mục tiêu thì chúng ta phải thực hiện mục tiêu bằng được. Thì chúng ta xin giơ ngón tay cái. Và một lần nữa, bao nhiêu trong số anh chị em có mặt trong buổi Zoom tối ngày hôm nay lần đầu tiên biết đến gì thì chúng ta cũng giơ ngón tay cái ạ. Ok, cảm ơn cả nhà. Và Di có rất nhiều anh chị em chưa biết đến Di, và Di có cơ hội để được chia sẻ về bản thân Di. Thì Di xin phép được giới thiệu về bản thân. Di tên đầy đủ là Phạm Di, quê hương ở Thanh Hóa và hiện tại thì đang sinh sống và làm việc trong Bình Phước. Và năm nay Di 42 tuổi. Trước đây Di là một giáo viên dạy môn thể dục ở một trường cấp 3 và Di đã có 15 năm trong nghề giáo dục. Mà thật sự trong vòng 15 năm làm giáo viên thì bản thân Di cũng đã nhận được rất nhiều giá trị và biết ơn cái công việc làm giáo viên. Tuy nhiên thì tất cả những anh chị em có trong Zoom ngày hôm nay chúng ta cũng biết rồi, đúng không ạ? Với cái công việc làm công ăn lương, đặc biệt là trong nghề giáo viên đó, Di công tác 15 năm nhưng mà với cái mức thu nhập chỉ có hơn 7 triệu một tháng, và thật sự là hai vợ chồng Di làm giáo viên và sống xa quê hương, cho nên là cuộc sống còn rất chi là khó khăn. Suốt 15 năm làm giáo viên thì hai vợ chồng phải sống ở khu tập thể của nhà trường. Di chưa mua được nhà, hay là Di mong muốn được về quê khi mà không may bố mẹ Di có vấn đề về sức khỏe chẳng hạn, là đau ốm, Di được về thăm. Nhưng mà thật sự là suốt 15 năm làm giáo viên thì với cái mức thu nhập thấp như vậy, cũng như là khi mà công tác trong ngành giáo dục thì để mà được về thì cái thời gian được nghỉ nó không cho phép Di được về, cho nên là chưa một lần 15 năm sống xa quê hương mà được về đón Tết cùng bố mẹ và cùng quê hương. Và một cái nỗi đau khát khao mong muốn là Di mong muốn là có một cái công việc gì đó mình có thể mình kết hợp làm thêm để giúp cho mình có thêm cái nguồn thu nhập để mình thực hiện được cái ước mơ của mình, đúng không? Và mình giúp cho cái cuộc sống của mình thứ nhất là giúp cho con cái cũng như là gia đình mình đầy đủ hơn. Và trong suốt 15 năm làm giáo viên thì Di cũng không biết làm thêm cái công việc gì cả. Di chưa bao giờ tham gia kinh doanh hay là tham gia bất kỳ cái mô hình gì. Và Di cũng rất chi là đam mê võ thuật, và Di cũng mong muốn là với cái đam mê của mình có thể trở thành một người thầy dạy võ để truyền tải võ thuật, cũng như là để giúp cho mình có thêm cái nguồn thu nhập. Và thật sự là Di cũng không có điều kiện để được đi đến những cái câu lạc bộ để học võ, mà Di chỉ có bằng cái việc mà đi tập luyện võ thuật trên internet thôi cả nhà. Đó là Di học môn võ Vu Nam và Di đã trở thành thầy dạy võ, và Di cũng đã 11 năm cống hiến truyền tải võ thuật. Đó, Di đã có rất nhiều học trò cũng đạt được những cái thành tích nhất định trong môn võ Vu Nam. Nhưng mà trong suốt 11 năm thì cái cuộc sống nó cũng còn rất chi là vất vả. Và một ngày may mắn, một cái nhân duyên vô cùng may mắn khi mà năm 2019 Di được người anh trai ruột, đó là thủ lĩnh Ngọc Tú hiện tại đang công tác trong lực lượng vũ trang, chia sẻ cho bản thân Di về cái cơ hội CVD. Và thật sự với cả nhà là từ niềm tin vào người anh trai, nếu như mà cơ hội CVD được người khác chia sẻ cho Di thì chắc chắn một điều chưa chắc Di đã tự tin để mà may mắn nắm bắt cái cơ hội này.
nhưng mà Duy được người anh trai chia sẻ cho nên là Duy đã tự tin, Duy tin tưởng vào người anh trai của mình và Duy đón nhận, bởi vì anh trai Duy nói rằng là thứ nhất là cái sản phẩm này anh trai đã dùng và bản thân gia đình Duy, đặc biệt là bà xã của Duy thì cũng đang gặp cái vấn đề cái bệnh tiền đình rất chi là nặng từ nhỏ, cho nên là khi mà được anh trai chia sẻ thì bản thân Duy cũng như rất nhiều anh chị em khác là lúc đầu vào đây là cũng trải nghiệm sản phẩm, và anh trai có nói rằng là trong này có một cái công việc nó rất chi là nhân văn, em nên kết hợp làm thêm. Thứ nhất là để giúp cho em có thêm cái nguồn thu nhập, cái thứ hai nữa là em vào đây em sẽ có một cái nền tảng, cái kiến thức về bảo vệ, tự chăm sóc sức khỏe cho chính bản thân gia đình, cũng như là vào đây em sẽ giúp đỡ được nhiều người khác, và đồng thời nó lại giúp phát triển con người em và nó lại hợp pháp nữa. Cho nên là Duy nghe anh trai nói thì Duy đầu tiên thì Duy nghĩ rằng là không biết là em có làm được hay không, bởi vì em chưa bao giờ kinh doanh anh ạ. Nhưng mà anh bảo là cái công việc này đó nó rất chi là đơn giản, chỉ cần là em trải nghiệm sản phẩm bằng cái lòng tốt của em đi kể kết quả, em đi chia sẻ cho những người xung quanh thôi. Và thật sự là mình thấy rằng là anh trai chia sẻ cái công việc nó ý nghĩa như vậy, và mình được anh trai động viên như vậy thì mình đã đón nhận. Nhưng mà tuy nhiên thì chắc chắn một điều rằng là Duy cũng rất giống như tất cả những anh chị em khác, khi ngày hôm nay chúng ta biết đến cơ hội CBD, bởi vì cái thời gian đầu Duy trải qua rất nhiều cái sự rào cản, rất nhiều cái khó khăn đó. Duy đi chia sẻ không ai đón nhận. Đồng nghiệp của Duy, một cái trường của Duy là hơn 100 cán bộ công nhân viên chức, nhưng mà Duy chia sẻ không ai họ đón nhận hết, không ai họ tin Duy, mà thậm chí là khi mà Duy đi đến tức là Duy đi đến chỗ mọi người ngồi thì các thầy cô lánh xa Duy đó, tức là người ta có sự đề phòng cả nhà, bởi vì họ biết là Duy đang tham gia cái công việc này. Nhưng mà thật sự là Duy biết được là cái bản chất của cái ngành kinh doanh này rồi, đúng không ạ? Và Duy hiểu được cái quy luật của sự thành công, cho nên là Duy không nản, bởi vì Duy có một cái khát khao và Duy đã nhìn ra được cái con đường này, và chính vì vậy mà Duy đã làm càng ngày càng quyết liệt hơn. Và thật sự là Duy vô cùng hạnh phúc khi mà với cái sự nỗ lực, với cái sự kiên trì, với cái sự làm việc mà không biết mệt mỏi ngày đêm, thì đến tháng thứ tư sau cái sự kiện Zicam Duy được ra Hà Nội Duy dự, thì từ 3 tháng mà chỉ có danh hiệu K4, có một mình đi, không ai đi cùng mình. Nhưng mà sau khi mà dự cái sự kiện Zicam thì thật sự là Duy đã ra một cái quyết định mạnh mẽ, và Duy hành động bất chấp nỗi sợ hãi, Duy chia sẻ và Duy khai thác cái thị trường lạnh. Và cuối cùng thì vũ trụ cũng mang đến những người tuyệt vời cùng đồng hành với Duy, những đồng đội của Duy đang đồng hành với Duy đến ngày hôm nay, và Duy đã xuất sắc xuyên danh hiệu tư vấn viên trưởng ở tháng thứ tư. Và điều đó nó làm cho Duy có một cái động lực, có một cái niềm tin mạnh mẽ hơn cả nhà. Và đến tháng thứ 9 Duy tham gia thì nhờ cái dịp vào đúng cái tháng nghỉ hè, Duy đã tập trung được cái thời gian cho CBD, và Duy đã xuất sắc xuyên danh hiệu nhà tư vấn chuyên nghiệp đó. Và khi mà lên tư vấn nhà chuyên nghiệp thì lúc này Duy đã có ý định là đã bỏ cái công việc tốt để đón nhận cái công việc tốt hơn. Và Duy đã đến tháng 12 khi mà bắt đầu vào năm học ấy, thì Duy thấy rằng là nếu như mà mình mà muốn lên thủ lĩnh ấy, mà mình không tập trung thì chắc chắn mình không lên thủ lĩnh được. Và Duy đã ra một cái quyết định mạnh mẽ, đó là nghỉ cái công việc giáo viên 15 năm đó, một cái công việc mà rất chi là tốt, đúng không cả nhà? Duy lựa chọn CBD làm sự nghiệp. Và trong lúc mà Duy từ bỏ như vậy thì rất nhiều người ngăn cản, rất nhiều người khuyên nhủ, rất nhiều người có thể nói là có những người cười Duy sao mà dại thế, đúng không? Nhưng mà ngày hôm nay thì đó, sau khi Duy quyết định nghỉ cái công việc giáo viên để tập trung với CBD, cái tháng đó Duy đã lên danh hiệu thủ lĩnh. Duy muốn chia sẻ cái điều này để cả nhà thấy được cái sự tập trung nó quan trọng như thế nào đó. Và một cái điều hạnh phúc là cái tháng vừa rồi Duy cùng đội ngũ của Duy đã xuất sắc xuyên cái danh hiệu thủ lĩnh cao cấp đó. Vậy thì tại sao mà một người như Duy có thể thành công được như vậy? Thì tất cả là nhờ cái cơ hội tốt, đúng không ạ? Nhờ cái cơ hội mà có thể nói là có 102 trong lịch sử loài người, nhờ cái sản phẩm tốt và nhờ cái môi trường tốt mà nó giúp cho Duy từ một người bình thường để có được thành công như ngày hôm nay. Và ngày hôm nay Duy hạnh phúc, không phải là sự cái thành công của Duy không phải là Duy có thu nhập một tháng mà bằng cả năm làm giáo viên, không phải là Duy có xe hơi của công ty, mà ngày hôm nay Duy hạnh phúc bởi vì con người Duy được phát triển, con người Duy được thay đổi. Duy hạnh phúc bởi vì là Duy giúp cho gia đình Duy có được một sức khỏe tuyệt vời nhất. Duy không phải là bác sĩ, không phải là những người có chuyên môn về cái lĩnh vực gọi là ngành y, nhưng mà cái điều tuyệt vời cả nhà, Duy đã báo hiếu được cho bố mẹ Duy, tức là Duy đã giúp cho bố mẹ Duy ở cái tuổi 71. Trước đây bố mẹ Duy gặp rất nhiều cái vấn đề về sức khỏe. Chúng ta biết là cái quy luật sinh lão bệnh tử mà,
khi mà ở một cái tuổi nhất định thì hầu như là ai cũng gặp những cái căn bệnh mãn tính, mà ngày hôm nay nhờ cái giải pháp của CBD mà thật sự là Duy vô cùng hạnh phúc, đã giúp cho bố Duy, mẹ Duy ở cái tuổi 71 ngày hôm nay bố mẹ Duy khỏe hơn rất nhiều so với những năm trước kia. Đó là một cái điều vô cùng hạnh phúc. Và hạnh phúc hơn đó là Duy từ một người bình thường, nếu như Duy chỉ làm giáo viên thì Duy không giúp được ai cả, nhưng ngày hôm nay với cái cơ hội, với cái công cụ tuyệt vời như CBD, Duy đã giúp cho hơn 5.000 người. Hiện tại đội ngũ của Duy đã hơn 5.000 anh chị em trong đội ngũ, và Duy đã giúp cho hơn 5.000 anh chị em biết đến CBD, đón nhận CBD để mọi người cũng có sức khỏe. Và điều tuyệt vời hơn là mọi người đang có thu nhập từ cái cơ hội tuyệt vời này, và rất nhiều anh chị em trong đội ngũ của Duy có thu nhập cao hơn cả Duy. Và chỉ trong vòng hơn 2 năm Duy tham gia cùng CBD, Duy đã trực tiếp và gián tiếp giúp cho đồng đội của Duy là 22 anh chị em đã sở hữu xe hơi của tập đoàn Sức Khỏe CBD. Và điều một tuyệt vời hơn đó, vào đây Duy được phát triển bản thân. Trước kia Duy là giáo viên, thật sự là không có mối quan hệ, không dám tự tin nói chuyện đám đông, nhưng ngày hôm nay nhờ vào cái môi trường có thể nói là lấy cái giá trị đạo đức, trí tuệ, nghị lực làm giá trị cốt lõi, đúng không ạ? Và Duy được phát triển bản thân đó. Ngày hôm nay Duy tự tin được giao lưu với tất cả anh chị em. Và một cái giá trị tuyệt vời hơn nữa đó là giá trị về sự cống hiến cả nhà. Thật sự là vô cùng biết ơn cái cơ hội CBD, bởi vì là ngày hôm nay Duy được nhận lại những cái lời người đang đồng hành cùng với Duy, nó tạo cho Duy một cái động lực, đúng không ạ? Để Duy càng ngày càng quyết liệt hơn và để Duy giúp đỡ được nhiều người hơn nữa. Đó thì đó là cái câu chuyện của bản thân Duy. Cho nên là một lần nữa thì Duy xin chúc mừng tất cả những anh chị em, đặc biệt là những anh chị em là những người mới mà lần đầu tiên chúng ta được vào trong cái Zoom này để chúng ta được nghe chia sẻ về một cái cơ hội có thể nói là có 1 không 2, đúng không ạ? Và Duy chúc cho tất cả những anh chị em chúng ta hãy tìm hiểu nghiêm túc, và những anh chị em đã tham gia rồi thì chúng ta hãy nhìn rõ được con đường mà lựa chọn CBD làm sự nghiệp, để chúng ta 1-2 năm nữa chúng ta trả giá để chúng ta có được cái sự thành công giống như gì. Và để có được kết quả như ngày hôm nay thì một lần nữa là Duy biết ơn tập đoàn Sức Khỏe CBD, biết ơn bác Phạm Hữu Minh, biết ơn thủ lĩnh quốc tế Trương Huy Cường, biết ơn hội đồng thủ lĩnh, biết ơn người anh trai của Duy, và biết ơn toàn thể đội ngũ của Duy đã đồng hành cùng với Duy trong suốt hơn 2 năm qua. Và Duy cũng rất chi là tự hào, hạnh phúc, biết ơn thủ lĩnh quốc tế Trương Huy Cường, thủ lĩnh quốc gia Thảo Hạnh Trần Mạnh Hùng đã tạo điều kiện cho Duy được đứng trên sân khấu Zoom S9 để được giao lưu cùng tất cả anh chị em trong buổi Zoom tối ngày hôm nay. Thì như thường lệ thì buổi Zoom của những ngày cuối tháng, đúng không ạ? Thì chúng ta sẽ cùng giao lưu, chia sẻ những cái kinh nghiệm, những cái bài học về những cái chiến lược xuyên đích. Và hôm nay đã là ngày 29 rồi, tháng này chúng ta có 31 ngày và chúng ta sẽ còn 2 ngày nữa, và với tinh thần của chiến binh, đúng không ạ, chúng ta sẽ làm việc gấp đôi và chúng ta sẽ còn 4 ngày nữa để chúng ta xuyên mọi mục tiêu. Và với CBD không gì là không thể, đúng không ạ? Với CBD không gì là không thể, chỉ cần chúng ta có một cái khát khao đủ lớn, chỉ cần chúng ta ra cái quyết định thôi, và chỉ cần chúng ta hành động thôi thì chúng ta sẽ xuyên được cái mục tiêu của mình. Và chắc chắn rằng là đầu tháng tất cả chúng ta đều đã thiết lập cái mục tiêu của mình, đúng không ạ? Chúng ta đã hiểu rõ được cái mục tiêu mình mong muốn đạt được trong tháng này là gì, và chúng ta cũng đã vẽ ra cái mục tiêu của mình, cũng như là chúng ta đã đề ra những cái chiến lược để giúp cho chúng ta đạt được cái mục tiêu đó, và để giúp cho tất cả anh chị em chúng ta, đúng không ạ, trong buổi tối ngày hôm nay không những chúng ta xuyên được cái đích của mình mà chúng ta có thể xuyên vượt ngưỡng. Thì trong buổi Zoom tối ngày hôm nay, Duy sẽ cùng tất cả anh chị em trong buổi Zoom chúng ta sẽ cùng trả lời 3 câu hỏi, bởi vì Duy tin chắc một điều rằng chỉ cần chúng ta trả lời 3 câu hỏi buổi tối ngày hôm nay thôi, thì những anh chị em nào mà chúng ta chưa xuyên đích thì Duy khẳng định còn 2 ngày nữa chúng ta làm việc gấp đôi, với 2 ngày thì thành 4 ngày, chúng ta sẽ giúp cho tất cả những anh chị em chúng ta sẽ xuyên mọi cái mục tiêu, đúng không ạ? Chúng ta sẽ xuyên được cái đích của mình. Vậy thì cái câu hỏi thứ nhất Duy muốn chia sẻ với nhà đó là chúng ta hãy trả lời câu hỏi đó là đích là gì, đúng không ạ? Cái câu hỏi thứ hai đó là tại sao chúng ta phải xuyên đích, hay còn gọi là ý nghĩa của việc xuyên đích. Và cái câu hỏi thứ ba là làm thế nào để chúng ta xuyên đích, hay còn gọi là những cái chiến lược để chúng ta xuyên đích. Vậy thì đến với cái câu hỏi đầu tiên thì Duy xin mời tất cả những cái thủ lĩnh, tất cả anh chị em có mặt trên Zoom, chúng ta bật mic chia sẻ cái câu hỏi thứ nhất đó là đích là gì. Thì xin mời anh chị em chúng ta có thể bật mic chia sẻ. Xin mời.
Thôi Trần Thị Thường. Tôi ạ. Vâng, xin mời chị Thường. Rồi, cảm ơn thủ lĩnh Duy. Cảm ơn thủ lĩnh Duy hôm nay làm chủ Zoom rất là tuyệt vời. Một thủ lĩnh Thường vô cùng ngưỡng mộ. Thường xin trả từ câu 1 thôi thủ lĩnh. Dạ vâng, chị Thường trả lời câu 1 là gì thôi ạ? Rồi ok, cảm ơn thủ lĩnh. Rồi hỏi chứ không từng trả lời hết cả 3 câu. Xin trả lời là đích là gì? Tức là đích là nhà, đúng không ạ? Ta thêm trong cuộc sống chúng ta là phải tất cả mọi người đều có nhà. Thì khi chúng ta đến với CVD thì đích tức là nhà. Thì chúng ta muốn về nhà thì chúng ta phải cố gắng nỗ lực phấn đấu lên mục tiêu. Thứ nhất là đầu tháng thì mình lên mục tiêu cho từ mình trở xuống, và sau đó thì về từ bắt đầu là 2 phần tháng được đi thì mình là ra doanh số từ dưới trở lên đó, để xuyên đích cho những người bên dưới mình, và từ dưới lên thành công thì để về đích thì chắc chắn mình được về đích. Thì tất cả chúng ta để tất cả mọi người được về nhà sớm, thì về nhà sớm để đoàn tụ với gia đình sớm thì vô cùng hạnh phúc. Thường xin cảm ơn thủ lĩnh đã cho Thường chia sẻ, và Thường xin cảm ơn tất cả mọi người trên Zoom đã lắng nghe. Thường chúc cả nhà một buổi tối năng lượng đỉnh cao ạ. Cảm ơn và biết ơn thủ lĩnh Trần Thị Thường, và chúc cho chị tháng này xin danh hiệu thủ lĩnh ngọt ngào. Duy xin mời một chia sẻ nữa, đúng không? Một chia sẻ nữa, xin mời Duy thấy Võ Thị Vi giơ tay. Xin mời Võ Thị Vi, nhà tư vấn chuyên nghiệp. Dạ, em cảm ơn thủ lĩnh Phạm Duy đã cho Vi lên sân khấu. Vi xin kính chào hội đồng thủ lĩnh S69 cùng tất cả anh chị em cô bác đang có mặt trong Zoom. Chủ đề hôm nay rất hay, đội nhóm của Vi cũng đang rất cần chủ đề này để thêm năng lượng và để thêm hạ quyết tâm để xuyên những cái đích ngọt ngào. Đây chắc chắn là vũ trụ báo hiệu là cái đích của Vi nó sẽ đến. Thật sự ra thì đội nhóm của Vi cái tháng trước là có những cái về cái vấn đề Covid ấy, thì cái tốc độ hàng đây nó rất là nhanh. Thế xong rồi quay trở về cái việc mà Covid ổn định lại bình thường thì tốc độ nó đi chậm hơn, cho nên là doanh số của đội nhóm tháng này đúng là công nhận là có giảm. Tuy nhiên là vì mục tiêu chung của cả toàn đội nhóm, cho nên là chiều nay tất cả mọi người đều đồng lòng quyết tâm để giúp cho Vi có thể có mặt được ở trại lãnh đạo tại Đà Nẵng. Và toàn bộ đội nhóm đang nỗ lực từng phút từng giây một, và chắc chắn là mong muốn của Vi gửi tới vũ trụ cũng như gửi hợp lực toàn bộ mọi người ở đây để giúp cho đội nhóm của Vi tháng này xuyên đích mọi mục tiêu. Và cũng xin trả lời một tí xíu về câu hỏi là tại sao phải về đích, phải không ạ? Thì ở trong cái CVD của chúng ta thì đầu tháng chúng ta luôn có một cái mục tiêu, và đích chính là cái mục tiêu đấy. Mỗi một tháng thì chúng ta cần có một cái quyết định mạnh mẽ để mà đạt được cái mục tiêu của mình, và biết chắc chắn rằng là mục tiêu thì không hề dễ dàng gì, chắc chắn là sẽ có những cái khó khăn và rào cản. Tuy nhiên là Vi tin tưởng tuyệt đối chỉ cần chúng ta đồng lòng đoàn kết yêu thương, cùng nhau hỗ trợ và nắm tay nhau đi đến hết cái 00 giờ ngày 31 thì chắc chắn là chúng ta sẽ về đích ngọt ngào. Cảm ơn cả nhà rất là nhiều. Cảm ơn thủ lĩnh Phạm Duy đã cho em lên sân khấu ạ. Rất là tuyệt vời. Cảm ơn nhà tư vấn chuyên nghiệp Võ Thị Vi, và chúc cho Võ Thị Vi cũng như là đồng đội sẽ xuyên đích ngọt ngào để có mặt tại sự kiện trại lãnh đạo áp lực tạo ra kim cương tại Đà Nẵng. Và Duy xin nốt lại cái câu hỏi đích là gì, đúng không ạ? Như thủ lĩnh Trần Thường chia sẻ cũng như là Võ Thị Vi chia sẻ rồi, đích chính là cái mục tiêu mà chúng ta mong muốn đạt được, tức là cái điều mà chúng ta mong muốn đạt được, hay cái đích chính là cái nhà của chúng ta, và chúng ta về đích chính là chúng ta về nhà, đúng không ạ? Vậy thì đến với CVD ấy, thì tất cả anh chị em chúng ta đã vào đây, chúng ta đã có những cái mục tiêu của mình rồi, đúng không ạ? Chúng ta có những cái mục tiêu dài hạn, mục tiêu trung hạn và mục tiêu ngắn hạn. Và đặc biệt suốt 1 năm tham gia với CVD chúng ta sẽ có 12 tháng. Và nếu như mà chúng ta thật sự là những người khát khao và chúng ta có những cái mục đích, mục tiêu rõ ràng, thì chúng ta sẽ có 12 lần để chúng ta xuyên đích, đúng không ạ? Và 12 lần đó chúng ta sẽ tạo nên những cái câu chuyện truyền cảm hứng cho chính đội ngũ của chúng ta. Vậy thì đấy là cái câu hỏi đầu tiên, đích là gì? Bây giờ đến với câu hỏi thứ hai. Cái câu hỏi này Duy nghĩ là nó rất là quan trọng, bởi vì chúng ta biết là chúng ta
đích là gì rồi, nhưng mà chúng ta phải trả lời được cái câu hỏi là tại sao chúng ta lại phải xuyên đích, đúng không ạ? Bởi vì khi chúng ta trả lời được cái câu hỏi tại sao chúng ta phải xuyên đích ấy, thì chúng ta mới có một cái động lực đủ lớn, chúng ta mới có một cái nghị lực, có một cái ý chí để chúng ta có thể vượt qua được mọi cái rào cản, mọi cái khó khăn, và không có cái gì nó có thể ngăn cản chúng ta cái chuyện chúng ta về đích được. Đấy, cho nên là chúng ta phải trả lời được cái câu hỏi là tại sao chúng ta phải xuyên đích, hay là xuyên đích có ý nghĩa như thế nào. Và chắc chắn một điều, khi mà anh chị em chúng ta biết được cái lý do tại sao phải xuyên đích rồi, đúng không ạ, thì chắc chắn một điều rằng là còn 2 ngày nữa tất cả những anh chị em nào chưa xuyên đích thì chúng ta sẽ bằng mọi giá, đúng không ạ, bằng mọi chiến lược chúng ta sẽ xuyên cái đích của mình. Xin mời một thủ lĩnh nào đó hoặc là một anh chị em nào đó có thể bật mic chia sẻ cái lý do tại sao chúng ta phải xuyên đích. Xin mời. Ôi Trần Lý. Tôi Lê Thị Khuyên. Xin mời chị Trần Lý. Cảm ơn nhà đào tạo Duy, và Lý xin chào hội đồng thủ lĩnh S69, và Lý chào tất cả các thủ lĩnh quốc tế chúng ta trên Zoom. Và Lý chào hai vợ chồng thủ lĩnh quốc tế Trương Huy Cường và Trần Thị Kim Dung. Thực sự với cả nhà thủ lĩnh đọc lại cái câu hỏi cho Lý giúp tí, tại Lý hồi hộp quá quên mất. Okay. Cảm ơn thủ lĩnh chị Trần Lý. Chị Lý có thể trả lời cho tất cả anh chị em biết là tại sao chúng ta phải xuyên đích, hay là ý nghĩa của việc xuyên đích đấy chị? Cảm ơn thủ lĩnh Duy rất là nhiều. Thực sự với cả nhà là tại sao chúng ta phải xuyên đích, đúng không? Chúng ta làm ngành nghề gì, Lý cũng là cái ngành buôn bán truyền thống thôi, nhưng mà thực sự với cả nhà Lý đến CVD Lý chả biết cái ngành bình thường Lý chả biết một cái gì, nhưng mà đến CVD thực sự CVD xuyên đích một cách, tức là nếu mà chúng ta vào CVD chúng ta không xuyên được cái đích của mình. Bắt đầu từ cái lúc Lý vào, Lý đã được nghe cái Zoom về xuyên đích, tức là xuyên đích là lúc cái tầm đến Lý vào là tầm đến cuối tháng rồi, ngày 27, 28 rồi, thì người ta có nói xuyên đích. Nói chung là mình mặt cái đơ ra chả biết cái gì đó, nhưng mà thực sự ra nếu mà tư vấn viên của chúng ta thế, nếu mà muốn xuyên đích đó, để tại sao mà chúng ta phải xuyên đích ở CVD? Xuyên đích tức là hạnh phúc. Đấy, Lý đó là cho là một cái cách hạnh phúc tuyệt vời ở cái xuyên đích này, tức là chúng ta làm chính bằng cái đạo đức, trí tuệ và nghị lực của mình, thì mình đến cứ đích về nhà, mà cứ đến tháng là mình phải về nhà đó, mà mình càng nhanh về nhà bao nhiêu thì nó càng tuyệt vời bấy nhiêu cả nhà. Cho nên là Lý có ngày 31 thôi, lúc Lý xuyên đích K8 là ngày 31 Lý vẫn còn 3.643 điểm, mà Lý kiểu gì Lý bảo tháng này Lý đã đặt mục tiêu từ đầu tháng rồi, lúc nào Lý đặt mục tiêu cho các tư vấn viên dưới của mình, kiểu gì tháng này Lý cũng phải lên nhà tư vấn chuyên nghiệp để lấy dinh chiếc ô tô về cho cái nói chung là các bộ tộc dân tộc của mình ở đây. Lý thường gọi các bộ tộc dân tộc ở đây, cho nên cả nhà ở một cái tỉnh Gia Lai là tuyền dân tộc rất chi là nhiều, nên là Lý phải bắt buộc của Lý phải là lúc nào Lý đinh là tháng này sẽ xuyên đích K8, tháng này sẽ xuyên đích K8 cả nhà. Đấy là một cách là tại sao mà Lý phải xuyên đích K8. Rồi, rất chi là biết ơn những chia sẻ vô cùng tuyệt vời của chị Lý. Đó, như chị Lý chia sẻ là đích là nhà, cho nên là chúng ta xuyên đích có nghĩa là chúng ta về nhà, đúng không? Nhưng mà chúng ta mà không về nhà thì chúng ta lang thang ở ngoài đường thì không biết là chúng ta về đâu. Và chị Lý có chia sẻ là khi mà xuyên đích thì rất chi là hạnh phúc, đúng không? Và hạnh phúc như thế nào thì chúng ta biết rồi. Khi mà chúng ta đạt được những cái danh hiệu thì chúng ta nhận được rất nhiều những cái lời chúc mừng, đúng không ạ? Cũng như là chúng ta có những cái nguồn thu nhập, thì đó là một cái điều rất chi là hạnh phúc, và chúng ta còn giúp đỡ được rất nhiều đồng đội của mình nữa. Xin mời một số chia sẻ nào, xin mời anh chị em chúng ta có thể bật mic chia sẻ, chúng ta nói rõ hơn là tại sao chúng ta phải xuyên đích ngoài những lý do như chị Trần Lý vừa mới chia sẻ. Xin mời. Tôi ạ. Thanh Thương. Xin mời chị Thanh Thương. Dạ vâng, em xin chào thủ lĩnh Phạm Duy, xin chào tất cả các thủ lĩnh có mặt ở trên Zoom, và chúc cho tất cả các thủ lĩnh trong buổi trưa ngày hôm nay một buổi tối thật tràn đầy năng lượng. Tôi xin tự giới thiệu, tôi là Thương và hiện tại đang sống và làm việc tại Quảng Bình. Tôi được xin phép trả lời câu hỏi tại sao chúng ta phải xuyên đích. Thì thực tế ra cái đích này là chúng ta coi như là cái mục tiêu đầu tháng mà chúng ta đã đặt ra. Và khi chúng ta đặt ra mục tiêu ở đầu tháng, sau đó chúng ta sẽ chia nhỏ cái mục tiêu của mình
Bản thân tôi là một người mới biết đến CVP, một cơ hội rất là tốt. Và khi mà tôi xác định là sẽ chuyển sang CVP để chăm sóc sức khỏe và chia sẻ cơ hội cho những cái bạn tiếp theo, thì cái mục tiêu của tôi thứ nhất là sức khỏe, thì tôi đã đạt được về cái vấn đề sức khỏe. Và thứ hai, ở trong cái buổi sinh ngày hôm nay á, thì tại sao chúng ta lại đi xuyên đích? Xuyên đích có nghĩa là nó sẽ làm cho ta đạt được cái đích mà ta mong muốn đã đặt ra ở đầu tháng. Và khi đạt được cái mục tiêu mà của ta đã đặt ra đầu tháng, thì đương nhiên rằng là cái năng lượng ở trong cái con người mình cũng như là sẽ có khả năng sẽ chia sẻ cho đội nhóm của mình, nó sẽ tốt hơn và nó sẽ dồi dào hơn. Bên cạnh đó thì khi mà đạt được cái mục tiêu của mình á, thì các cái mục tiêu phía sau khi mà mình đặt ra và mình sẽ phải cố gắng bằng được để mình đạt được nó. Và đối với bản thân tôi thì tôi cũng chia sẻ cho tất cả các bạn làm ở trong Zoom cũng như là các thủ lĩnh là tôi vẫn nhận ra có một. Xin cảm ơn thủ lĩnh Thanh Thương những chia sẻ rất là tuyệt vời, đúng không ạ? Chúng ta xuyên đích, tức là chúng ta đạt được cái mục tiêu của mình để giúp chúng ta có cái nguồn năng lượng để chúng ta tiếp tục có động lực, chúng ta hành động quyết liệt hơn và để chúng ta đạt những cái thành công tiếp theo, đúng không ạ? Di trên màn hình Di thấy có rất nhiều thủ lĩnh đang giơ tay. Di xin mời thủ lĩnh Trần Anh. Xin mời thủ lĩnh quốc gia Trần Anh. Em chào anh Duy, chào toàn thể các bác, các cô, các chú, các anh, các chị có mặt ở trên Zoom. Thực ra thì cái câu chuyện xuyên đích như thế này đấy là riêng với cá nhân Trần Anh thôi. Có nghĩa là cái cách mình làm một việc là cái cách mình làm nhiều việc luôn. Và khi mình là thủ lĩnh rồi, mình có cái khả
quê ở Hà Tĩnh và hiện tại đang sống ở Kon Tum, năm nay 25 tuổi. Với cái mong muốn của mình là trước đây là mong muốn có một chiếc xe máy hoặc chiếc xe đạp gì cũng được để đi chồng đi một xe và vợ đi một xe. Nhưng mà bây giờ thật là hạnh phúc khi được tập đoàn trao tặng cho mình một chiếc xe hơi hình bông tuyết như thế này. Và Khuyên xin chia sẻ cái câu hỏi của thủ lĩnh Phạm Duy là tại sao mình cần phải xuyên đích. Thì trong ngành kinh doanh của chúng ta, tất cả các cái ngành kinh doanh thì cái đo lường hiệu quả của doanh nghiệp đó là doanh số, đúng không ạ? Đấy. Và khi mà chúng ta, ví dụ như những người mới bắt đầu, dù là cáp 300 điểm là chúng ta cũng đã có tiền chuyển về tài khoản ngân hàng rồi, lúc đó chúng ta sẽ tăng cái niềm tin của mình lên. Còn những cái nấc thang cao hơn thì chắc chắn chúng ta sẽ có thêm thu nhập. Và tiếp theo nữa là khi chúng ta tạo ra kết quả, chúng ta xuyên đích tạo ra kết quả thì chúng ta sao chép cho đội nhóm. Bởi vì bản thân Khuyên cũng đã biết đến CBD một thời gian rồi và còn đã cũng làm lâu. Và khi mà mình chững lại một cái danh hiệu nào đó, chắc chắn thì dĩ nhiên là đội nhóm của mình cũng sẽ dừng lại ở cái danh hiệu đó, đúng không ạ? Thì khi mà chúng ta có tăng lên danh hiệu thì chúng ta sẽ có sao chép cho đội nhóm cũng tăng danh hiệu lên. Và kết quả nữa là sẽ gây ảnh hưởng được cho đội nhóm. Thứ nhất là mình gây ảnh hưởng được cho đội nhóm, mọi người có cái động lực tiến đi lên. Thứ hai nữa là sẽ ảnh hưởng được tới nhiều người ở phía bên ngoài, sẽ thu hút được. Khi mà Khuyên đi chọn xe thu hút được rất là nhiều người cả nhà, rất là nhiều người tiềm năng. Tiếp theo nữa là tăng cái niềm tin về cái công việc mình chọn. Đó, mình đạt cái mục tiêu này cả 8 lâu lắm rồi, nhưng mà mãi chưa ví dụ như bạn đang tập trung một cái danh hiệu nào đó mà mãi không lên được thì chúng ta sẽ giảm mất cái niềm tin. Nhưng mà khi đạt được cái danh hiệu mới là cái niềm tin được tăng lên, cảm xúc được tăng lên. Rất là tuyệt vời và chúc mừng Lê Thị Khuyên đã xuất sắc xuyên danh hiệu nhà tư vấn chuyên nghiệp trong tháng này và đã mở rất là sớm. Cả nhà cùng gửi trái tim yêu thương để chúc mừng cho tư vấn chuyên nghiệp mới Lê Thị Khuyên. Và Duy cũng được biết rằng là Lê Thị Khuyên là em của thủ lĩnh Lê Thị Hòa, đúng không? Quá tuyệt vời, một cái doanh nghiệp gia đình. Ok, như chia sẻ của nhà tư vấn chuyên nghiệp Trần Khuyên thì cái việc mà ý nghĩa của việc xuyên đích đó là chúng ta gây cái tầm ảnh hưởng tới cho đội ngũ của chúng ta, đúng không ạ? Và chúng ta gây ảnh hưởng tới những người mà chúng ta đi chia sẻ đó, bởi vì khi chúng ta có kết quả mà, đúng không ạ, chúng ta sẽ dùng kết quả là chứng minh, rồi là chúng ta sẽ làm gương đó. Bản thân chúng ta phải xuyên đích thì đồng đội của chúng ta phải xuyên đích, rồi là đó, cái việc mà xuyên đích nó tạo ra kết quả và giúp chúng ta có cái niềm tin. Rất là tuyệt vời. Cảm ơn Trần Khuyên. Duy muốn một chia sẻ cuối cùng nữa, bởi vì là cái ý nghĩa của việc xuyên đích nó có rất nhiều cái ý nghĩa cả nhà, và Duy muốn rằng là tất cả anh chị em chúng ta hiểu được cái ý nghĩa của việc xuyên đích thì chúng ta sẽ bằng mọi cách chúng ta phải xuyên được cái đích của mình. Xin mời thầy Nguyễn Văn Thành. Xin mời thầy Thành. Xin kính chào hội đồng thủ lĩnh số 9. Xin chào thủ lĩnh Quốc phòng Duy, chào tất cả anh chị em của mặt trong Dung. Tôi là người ở Quảng Bình, là giáo viên người hưu năm nay 66 tuổi, được xin chia sẻ và đồng thời giao lưu với cái câu hỏi của thủ lĩnh đặt ra như thế này, đó là về ý nghĩa của việc xuyên đích. Thì chúng ta biết rằng là cái việc xuyên đích đó là một cái niềm vui, là hạnh phúc của một con người, bởi vì là nó đã tạo ra được cái năng lượng, tạo ra động lực, tạo ra cái niềm tin, cái hào hứng, cái hứng thú cho bản thân đấy. Và đồng thời là nếu như cuộc đời cuộc sống mà có ý nghĩa là một chuỗi, là đặt ra mục tiêu và thực hiện xuyên đích, cứ như vậy mới cuộc sống mới có ý nghĩa. Và một điều nữa là trong CVT thì mình kinh doanh là kinh doanh về cái sự chia sẻ, về niềm tin, về những câu chuyện đấy. Và đồng thời đặc biệt là mình để làm gương cho đội ngũ, đó là một cái khi xuyên đích được là đã làm gương cho đội ngũ rồi. Và đặc biệt là đó là những câu chuyện truyền cảm hứng cho hệ thống đấy. Rồi là
theo bản thân hiểu là đó một công cụ để rồi là mình có thể tuyển dụng được, bởi vì là mình là bán ra những câu chuyện của chính bản thân mình, đó là một điều kiện để mà tuyển dụng đấy. Và đó là qua những lời chúc mừng của hệ thống, của anh em, rồi từ vinh danh đấy, những câu chuyện đó mình bán câu chuyện đó có tuyển dụng đấy. Và một điều quan trọng nữa đó là khi mình xuyên đích cũng đồng nghĩa là mình đã giúp được nhiều người thành công, cái việc đó nó rất quan trọng. Và một cái điểm cuối cùng của bản thân nhìn thấy nữa là đó là khi mình xuyên đích được cũng là những cái minh chứng hùng hồn để trả lời cho sự phản đối của một số là khách hàng, một số người khi mình tham gia VD mới bị phản đối, cũng có thể là người thân, cũng có thể là những người ngoài xã hội. Để cho nên ở bản thân thì suy nghĩ được mấy điều như vậy. Rất cảm ơn thủ lĩnh Phạm. Rất chi là tuyệt vời, cảm ơn những chia sẻ của thầy của K7 Nguyễn Văn Thanh. Ngoài những cái sự trùng hợp như thầy Thanh chia sẻ với một số thủ lĩnh khác thì thầy Thanh có nhấn mạnh thêm đó là cái việc xuyên đích ở trong COD nó có một cái điều tuyệt vời, đó là chúng ta biết rằng là cái công